Khu vườn Lãi Thật xin chào các bạn. Sáng hôm nay mình muốn chia sẻ với các bạn về vấn đề này. Đó là mình muốn chia sẻ với các bạn về những loại cây chịu nắng rất là tốt, để rồi chúng ta có thể xây dựng cái khu vườn, và chúng ta có thể biết được cây nào phù hợp với cái vị trí nào để chúng ta có thể trồng nó, và chúng ta nhận được cái ích lợi tốt nhất từ cái vị trí mà chúng ta trồng cái cây đó, và chúng ta đỡ cái công chăm sóc nó. Chúng ta sẽ không phải chăm sóc nó và giảm đi cái việc bị hao hụt cây, và nó đứng đúng vị trí của nó thì nó sẽ sinh ra trái rất là nhiều các bạn. Nó đứng đúng vị trí của nó đó, cái vị trí nó rất là quan trọng các bạn. Vị trí của khả năng đó, giống như chúng ta thì chúng ta mỗi người có một cái khả năng, và nếu đặt chúng ta đúng vào cái gọi là cái sở trường của chúng ta đó, thì cái người mà đặt chúng ta vào cái sở trường đó, họ sẽ nhận được cái sự giúp đỡ tốt đến từ chúng ta, hoặc là chúng ta sẽ thực hiện cái công việc đó tốt hơn là những vị trí khác mà chúng ta sẽ có mặt, chúng ta sẽ làm việc và ở trong cái vị trí đó. Và bây giờ mình liệt kê ra những cái cây chịu nắng ha. Trước khi mình chia sẻ những cái cây mà chịu nắng thông dụng mà chúng ta có thể trồng để làm kinh tế, thì mình cũng muốn chia sẻ để các bạn hiểu. Đây là mình chia sẻ về cái phương cách trồng cây nông nghiệp vườn rừng, và xây dựng cái khu vườn với nhiều tầng tán, và mỗi cái loại cây nó phù hợp cái vị trí của nó, để nó hỗ trợ cho khu vườn, nó đóng góp vào trong khu vườn để cho khu vườn được ích lợi chung, để tất cả các cây trong khu vườn có thể hỗ trợ nhau và sinh ra nhiều trái nhất có thể. Và điều thứ hai mình muốn chia sẻ điều này là để cho mỗi người trong chúng ta khi mua một mảnh đất hay một cái khu vườn về đó, thì nó ở cái địa lý gọi là cái vùng miền khác nhau. Có vùng thì nhiều nắng, có vùng thì lạnh hơn, có vùng thì không quá nhiều, không quá nóng mà cũng không có quá nhiều mưa, không có quá ẩm ướt. Thì khi chúng ta biết được những loại cây nào nó phù hợp cho khu vực nắng, cây nào nó phù hợp cho khu vực gọi là ôn đới, và cây nào nó phù hợp cho khu vực lạnh và nhiều mưa, để rồi chúng ta có thể trồng cái cây đó trong cái vùng đất mà chúng ta có. Và thậm chí là trong một khu vườn, nó sẽ có những nơi rất là nhiều nắng, có những nơi thì nắng ít hơn, và có những nơi thì mát nhiều hơn. Có những nơi thì có những khu vực thì nó bị khô và nó thiếu nước, có những khu vực thì nó không quá thiếu nước và nó cũng không quá khô, và có khu vực có nhiều nước. Thì trong cái series này, hay là cái gọi là cái gì ta, trong cái chuỗi về những cái loại cây mà mình chia sẻ, có thể là nó sẽ là 3 phần, gồm cây chịu nắng, rồi cây thích nắng và nước, và cây ưa mát. Thì mình cũng nói để các bạn có thể hiểu là tất cả các cây đều cần nước cả, nhưng mình muốn phân ra cái loại gọi là cây chịu nắng, có nghĩa là khi nó thiếu nước và nó ở cái nơi nắng nhiều hơn thì nó vẫn có thể tồn tại ok, vẫn tồn tại tốt. Nếu như mà bạn chăm sóc nó thì tất nhiên nó sẽ phát triển tốt hơn nữa. Nhưng mình chia sẻ ở đây là để cho chúng ta không có thời gian, hoặc là chúng ta không muốn tốn chi phí, chúng ta cũng không vội vàng, thì chúng ta vẫn có thể sử dụng cái loại cây đó ở trong cái nơi đó,
và nó vẫn phát triển tốt. Đó là cái mục đích mình muốn chia sẻ, để cho ví dụ như cái cây chịu nắng thì nó ở cái nơi nắng nhiều, bạn có nước tưới cho nó thì tất nhiên sẽ lớn nhanh. Nhưng mà nếu như một ai đó chúng ta mua một cái rẫy về mà chúng ta không có thời gian chăm sóc, chúng ta không có vốn để mua máy bơm nước hay là làm hệ thống tưới, thì chúng ta vẫn có thể trồng nó được. Rồi có những cái khu vực ở trong khu vườn đó chúng ta muốn làm cho đất nó tốt bằng cách làm vườn rừng tự nhiên, thì chúng ta muốn trồng thật là nhiều cây để cây nó lên bóng mát cho cái khu vực đó, và sau đó chúng ta cắt tỉa để lấy sinh khối rớt xuống dưới đất và cho các vi sinh vật ăn, chuyển hóa nó thành phân để cái khu vực đó nó tốt, thì chúng ta sẽ trồng những cái cây mà nó có thể chịu nắng tốt được để nó mới lên. Chứ nếu như chúng ta trồng những cái cây chịu mát thì nó sẽ không sống nổi, và nếu như nó sống thì chúng ta phải tốn rất là nhiều phân, nước và công chăm sóc. Nhưng nếu mà chúng ta trồng chỉ để lấy gỗ xuống để cho tốt đất và có tầng tán che lên để làm mát cái khu vực nơi đó, thì chúng ta bỏ quá nhiều chi phí vào thì cuối cùng nó lại rất là thiệt hại cho cái kinh tế của chúng ta và tốn công sức. Như vậy thì khi cái việc mà chúng ta nắm rõ được cái ưu thế của mỗi loại cây, đặc tính của mỗi loại cây và cái vùng đất mà nó có thể trồng và nó có thể sống dễ dàng, thì chúng ta càng đỡ tốn chi phí chăm sóc, gồm có phân bón, nước và nhân công, rồi thời gian. Và như vậy thì chúng ta càng làm cái gì mà nó càng ít chi phí hiện hữu và chi phí vô hình, thì chúng ta sẽ có càng khỏe. Và khi chúng ta có kết quả từ những cái cây đó hay là từ cái công việc đó, thì lợi nhuận của chúng ta là lợi nhuận ròng, lợi nhuận rất là cao, vì nó đâu có tốn chi phí. Và đó là mục đích mà mình muốn chia sẻ. Và mình muốn chia sẻ để những người không có kinh tế vẫn có thể làm vườn được, họ có thể tận dụng cái gọi là cái thổ nhưỡng, cái địa hình và cái địa chất. Có nghĩa là cái thổ nhưỡng là nói chung về khí hậu và vùng miền nơi đó, địa hình là đồi dốc hay là bằng, nhiều nước hay là khô, và cái địa chất là cái dinh dưỡng từ cái khu vực đó có tác động như thế nào vào cái cây trồng và cây nào trồng sẽ phù hợp. Như vậy bây giờ trong cái phần này mình sẽ chia sẻ về những cái cây chịu nắng trước ha, và trong những vlog tiếp theo mình sẽ chia sẻ về cây chịu thích cả nắng và nước, và phần tiếp theo nữa mình sẽ chia sẻ về những cây rất là ưa mát. Như vậy nếu như các bạn muốn theo dõi cái series này, cái gọi là cái phần nhiều tập này, chắc khoảng 3 tập, nói như vậy để cho chúng ta dễ hiểu ha, thì các bạn like, đăng ký kênh, và khi mình ra video thì các bạn có thể xem ha, và chúng ta có thể học hỏi lẫn nhau thêm về những cái kinh nghiệm xin lỗi các bạn để chúng ta có thể làm việc không có quá vất vả, không có tốn chi phí, những chi phí vô hình như là thời gian, những chi phí mà hữu hình như là phân bón hay là công sức, nhân công, máy móc, và công việc chúng ta nhẹ nhàng thì lợi nhuận chúng ta cao hơn, đỡ tốn chi phí, và chúng ta cũng có thêm thời gian để hưởng được niềm vui, hạnh phúc, hay là học tập, hay là làm những cái lĩnh vực khác, làm việc ở những lĩnh vực khác ha. Bây giờ mình chia sẻ đầu tiên cây chịu nắng, đó là cây tre. Những cái cây mà chúng ta thông dụng để làm kinh tế bây giờ đó các bạn. Chứ còn cây chịu nắng thì nếu nói chung thì vô số các bạn, nào là xương rồng, nào là vân vân ha. Nhưng mà chúng ta nói về những cái cây mà chịu nắng mà bây giờ có thể đang làm kinh tế, thông dụng để làm kinh tế,
thì cây tre, nhưng mà mình không có khuyến khích các bạn trồng cây tre trong cái vườn trái cây đâu nha, không có trồng nhiều. Nhưng mà nếu như các bạn muốn kinh doanh trồng cây tre rất là khỏe, nếu như các bạn có những cái vùng đất xấu nè, đất các bạn cảm thấy khó canh tác, và các bạn phải trồng với cái diện tích lớn, thì trồng tre thì các bạn không có tốn công chăm sóc nhiều, không có tốn chi phí nhiều, nhưng mà các bạn phải tìm cái đầu ra hay là liên kết. Ví dụ như ngày hôm nay người ta dùng tre để thay thế, dần dần người ta thay thế cho gỗ các bạn, và người ta làm tre để làm nhà nè, làm tre để họ cưa ống ra rồi họ có thể bán cho những cái họ làm đồ mỹ nghệ nè, rồi cưa ống ra họ có thể bán cho những cái chỗ làm cơm, ví dụ như là gà nướng tre nè, rồi những loại tre khác nhỏ hơn, ống nhỏ hơn, thì họ nấu nhiều thứ trong đó các bạn. Rồi làm đồ mỹ nghệ nè, rồi chế biến gỗ nè, làm nhà nè. Đồ mỹ nghệ là gồm làm bàn ghế tủ giường vân vân đó các bạn. Rồi những ống nhỏ hơn họ có thể nấu cơm nè, nấu xôi nè, và họ cần rất là nhiều các bạn. Và cái lượng gỗ ở trên thế giới đó nó giảm xuống, và các nhà khoa học đã nghiên cứu ra tre là cái cây mà nó có thể thay thế gỗ các bạn, bền và chi phí rẻ. Bởi cái đó khi các bạn trồng tre thì các bạn chỉ cần tìm đầu ra thôi, mà đầu ra thì bây giờ rất nhiều người cần tre các bạn. Thậm chí cái khu mình ở thì người ta phải là miền Nam, nhưng mà người ta vận chuyển từ cả tre từ miền Bắc, chở bằng những xe tải lớn vào ở đây và phân phối cho những cái quán ăn, cho những đại lý buôn bán về tre, bán cho đồ nấu nướng thôi đó các bạn. Rồi họ chở để bán cho những công ty sản xuất đồ mỹ nghệ, đồ thủ công. Và nhu cầu tre cần dùng là thật sự nhiều các bạn. Nhưng các bạn phải yêu thích tre. Và ngoài việc các bạn tìm đầu ra thì các bạn có tre thì sẽ có nhiều người mua thôi. Chủ yếu là mình tìm cái đầu nào mà phong phú thì mình sẽ bán với cái giá thành nó tốt hơn thôi. Và khi khai thác thì các bạn phải quản lý nhân công, phải mướn người, và việc trồng nó thì không quá khó, nhưng mà cái việc tiêu thụ thì các bạn sẽ tốn thời gian. Thì cây tre là cái cây mà nó chịu hạn rất tốt, các bạn đều biết ha. Những cái vùng khô cằn, những cái vùng đất nghiêng, những vùng sỏi đá đều có thể trồng tre được, thì nó sẽ đứng đầu bảng về cái cây chịu nắng. Và nếu như các bạn trồng kinh doanh thì các bạn trồng những cái tre lớn như vậy, nhưng khi các bạn trồng ở trong khu vườn để làm hàng rào chắn gió nè, để có măng ăn nè, để hạn chế cháy nè, và để có cả tre để làm vật dụng, ví dụ như cán cuốc nè, cán dao nè, cán rìu, làm nhà, làm giường, làm giường để mình ngủ, rồi làm tủ, làm đũa, làm tăm, thì các bạn nên trồng cái loại tre nhỏ, hay còn gọi là tre lồ ô đó các bạn. Nó khoảng như thế này. Bán kính nó bao nhiêu nhỉ? Chắc là chu vi nó khoảng mình nghĩ khoảng mười mấy cm. Thì nó cỡ như thế này, là khi nó lớn nó cỡ như thế này thì các bạn có thể làm móc, xào vân vân, làm cánh cửa, làm giường, làm bàn, làm tủ, làm ghế, làm nhà, thì người ta đều đan những cái cây tre, cái gọi là cây tre lồ ô, loại tre nhỏ đó, cỡ vừa như thế này, thì sẽ dễ làm, và nó độ kín, nó kín hơn, nó tốt hơn. Thì đó là loại tre mà bạn có thể trồng xung quanh vườn, có măng ăn. Các bạn nhiều quá các bạn có thể bán măng, và các bạn có thể làm nhà, làm vật dụng. Khi các bạn làm vườn và muốn sống tự cung tự cấp, hay là vườn rừng thuận tự nhiên, hay là muốn giảm chi phí trong cuộc sống, hay là muốn gần gũi thiên nhiên, thì bạn trồng cây tre đó rất là tốt. Thì mùa măng bạn có măng ăn, và tre đó cũng rất là dễ trồng. Các bạn có thể xem cái vlog mà mình chia sẻ gần đây nhất đó, về cách trồng và cách làm hàng rào đó, cách trồng trọt để giữ vườn á, thì mình có nói về cái cây tre lồ ô đó, thì trong những vlog gần mới nhất đây của mình thôi.
thì các bạn có thể dùng làm rất là nhiều thứ các bạn, và nó có thể giữ đất. Bạn trồng đất nghiêng để cho tránh trôi tuột, nó có thể trồng để cản gió. Và khi vườn của bạn trồng vườn rừng thuận tự nhiên đó, thì sau khi bạn tỉa những cái cây tạp trong vườn đó, để cho cái cây ăn trái của bạn nó lớn lên, thì theo thời gian nó quá lớn rồi, và các bạn cắt hết những cái cây tạp trong vườn hay là những cái cây tiên phong trước đó để trồng để lấy lóc bóng mát đó che cho cái cây ăn trái của bạn lớn lên đó. Bây giờ theo thời gian nó đã lớn lên rồi, và nó không thể ở trên cao mãi để nó che ánh sáng của những cái cây ăn trái của bạn, thì cây của bạn sẽ thiếu ánh sáng và không có mang trái được nhiều. Và trong những cái cây ăn trái đó, bạn đã trồng những cái cây mà nó chịu nắng tốt, nó cần nắng nhiều, nó lên nó làm cây tiên phong trong vườn rồi, thì bạn sẽ phải cắt hết những cái cây tiên phong mà không có ra trái đó, mà chỉ trải sinh khối về vườn cho giàu đất nhanh á. Thì lúc đó bạn sẽ hết cây rồi, bạn sẽ hết cây để trải sinh khối về vườn để cho tốt đất rồi. Vậy thì cây bạn mang trái nhiều thì phân và dưỡng chất sẽ lấy từ đâu? Thì các bạn sẽ, khi các bạn đã trồng tre dọc hàng rào xung quanh đất các bạn, thì cản luôn cả cái việc mà người ta phun xịt thuốc hóa chất đó. Tre nó sẽ lót lại, nó cản cái đường nó lại, và hóa chất không bay vào vườn các bạn. Những ai xịt cỏ xung quanh hay là xịt thuốc diệt sâu, thuốc rầy diệt sâu, hay là nhiều thuốc hóa học khác, thì gió nó sẽ thổi đến cái hàng tre các bạn. Hàng tre của bạn sẽ làm hàng tre sinh học, hàng rào sinh học, nó cản gió, cản hóa chất. Và khi mùi gió đến nó cũng cản gió để ảnh hưởng đến cái việc đậu trái của khu vườn bạn. Và nó cũng hạn chế về cái việc cháy vườn. Và tre đó mỗi năm khi các bạn dọn dẹp đó, các bạn cắt nó, thì các bạn lấy những cái mà các bạn dọn dẹp vì nó quá dày đó, cái hàng rào quá dày đó, các bạn tỉa bớt cho nó mỏng lại đó, thì các bạn cắt khúc nó ra và các bạn thả nó vào trong khu vườn của các bạn, để cho nó vi sinh vật nó ăn đi, mối mọt nó ăn đi, nó chuyển hóa thành phân và nó tiếp tục nuôi những cái cây mà đang mang trái của các bạn. Và như vậy cây của các bạn không có thiếu dinh dưỡng để mang trái, và vườn của các bạn sẽ không có thiếu dinh dưỡng, và lúc đó bạn không có thiếu cái cây để mà bổ sung dinh dưỡng cho cái vườn của các bạn. Xây theo vườn rừng tự nhiên đa tầng tán, nó sẽ đến một lúc mà cái cây ăn trái của bạn nó quá lớn rồi, và nó không cần những cái cây che phủ ở bên trên nữa để cản ánh sáng của nó cũng làm cái cây che bóng mát cho khu vườn cho những cây tầng thấp hơn rồi, nhưng mà nó cần dinh dưỡng. Và đó là lúc mà cái hàng tre mà bạn trồng một loại tre lồ ô như thế này nó sẽ phát huy tác dụng tối đa. Khi nó nhiều quá bạn cũng có thể bán, cũng có những người làm mua những loại tre đó. Rồi các bạn khi nó nhiều quá rồi thì đến mùa mưa các bạn không để cho nó lên, thì nó cứ lên măng bao nhiêu các bạn cắt hết, các bạn bán măng thì nó sẽ không thêm tre mới lên. Và nếu như nó có thêm lên một ít thì các bạn đến mùa nắng các bạn cưa nó đi và phân khúc nó ra để bỏ vào trong vườn, thì nó sẽ trở nên tốt cho khu vườn, có sinh khối cho vi sinh vật ăn và chuyển hóa thành phân, và tiếp tục cung cấp dinh dưỡng cho những cái cây ăn trái trong vườn của bạn. Như vậy là cây tre là cây đầu tiên ha, và cũng là phương cách trồng. Cây thứ hai đó là cây điều. Các bạn cũng có thể xem lại trong 3 cây trồng dễ dàng và có thu nhập đó, kiếm tiền từ 3 cây trồng dễ dàng, vlog, video gần nhất đây của mình, khoảng 2 video gần nhất đây, thì các bạn có thể xem về cây điều ha, và cái cách trồng đó ha. Cây điều thì các bạn có thể trồng ở khu vực rất là nhiều nắng, vì mình nói đây nữa thì cái vlog này sẽ rất dài, các bạn có thể xem lại video đó, hoặc là mình sẽ để cái đường link ở dưới phần bình luận ha. Và sau khi mình chia sẻ những cái cây chịu nắng này rồi, mình cũng sẽ bình luận cái thứ tự cây vào trong phần bình luận đó, và các bạn có thể xem xuống dưới phần bình luận để xem cái thứ tự cây ha, và ghi nhớ, có thể chụp lại màn hình và giữ đó để ghi nhớ để xây dựng khu vườn của các bạn. Như vậy là cây đầu bản là cây tre, cây thứ hai là cây điều, cây thứ ba là cây chuối. Cây chuối thì các bạn cũng có thể xem cây mình để coi từ cách mình phân chuối ra khắp vườn như thế nào, và cái sự hỗ trợ của cây chuối ra làm sao trong kênh của mình ha. Các bạn chỉ cần xem là đánh chữ rải chuối ra khắp vườn thì các bạn sẽ, trong mùa mưa thì các bạn sẽ thấy được, và xem về cây chuối ha. Rồi cây thứ tư là cây mít. Cây mít là cái cây chịu nắng rất tốt, và bạn có thể trồng nó để lấy mít, và có thể cắt tỉa nó để nó lên cao làm tầng tán che phủ khu vườn, cản gió và lấy gỗ trong tương lai nữa. Cây mít là cái cây mà bạn trồng nó có nhiều lợi ích lắm, và cây mít thậm chí là nếu như bạn nuôi bò rất thích ăn lá mít, bò dê, các bạn cắt tỉa xong lấy cái đó cho bò dê ăn rất là thích các bạn.
Lá mít là cây sở trường của bò đó, bò rất là thích lá mít. Như vậy thì cây thứ tư là cây mít, cây thứ năm là cây dừa, cây thứ sáu là cây cau. Và các bạn có thể xem những cái vlog về mình nói về cây cau ở trong kênh của mình ha. Cây thứ bảy là cây maca, chịu nắng rất tốt các bạn, và vườn của mình trồng một vườn maca các bạn. Maca là cây thu nhập chính của vườn mình, và sau này mình sẽ chia sẻ cho các bạn về những cái phương cách để mà xây dựng khu vườn rừng nông nghiệp mà có thu. Chúng ta phải có một cây chính, và cây đó phải là cây dễ chăm và giá trị kinh tế bền vững, ổn định, thì các bạn sẽ khỏe lắm. Và ở mình nơi nào mà có vùng đất của các bạn mà phù hợp trồng cây maca thì các bạn suy nghĩ về điều này. Nguyên một vườn mình là một vườn cây maca khoảng 400 cây. Và cây thứ 8 là cây nhãn. Các bạn biết cây nhãn chịu nắng ra, nhưng mà khi nó còn nhỏ thì chúng ta phải chăm sóc nó. Thì các bạn có thể xem những cái video của mình như là cây trồng nhát hạt 1 năm thì nó như thế nào, thì các bạn sẽ thấy được cái đó ha. Và mình cũng sẽ chia sẻ những cái hạt nhãn mình nhát hột và 1 năm 2 năm nó sẽ lớn ra làm sao. Các bạn đăng ký kênh mình và theo dõi trong thời gian sắp đến ha. Cây thứ 8 là cây nhãn, cây thứ 9 là cây vải. Hai cây này đều chịu nắng tốt và có thể trồng làm hàng rào chắn gió các bạn, hay là trồng xen trong vườn, vừa có thu nhập vừa có thể cản gió phụ với những cái cây trồng hàng rào khác của các bạn. Rồi cây thứ 10 chịu nắng tốt nữa là cây sòi. Cây thứ 11 là cây bơ. Nó phải đứng thứ 11 các bạn, nó chịu nắng nhưng mà nó cũng cần nước. Và đặc biệt là một cái năm đầu đó thì nó chưa chịu nắng tốt đâu, nhưng qua năm thứ 2 trở đi hay là năm thứ 3 trở đi thì nó chịu nắng rất là tốt. Và bạn trồng hầu như không cần chăm sóc gì. Và cây bơ các bạn trồng ở đất đỏ Ba Giang đó, hay là miền Trung Tây Nguyên đó, hay là miền Nam Tây Nguyên, hay là Tây Nguyên nói chung, thì các bạn trồng cây bơ rất là khỏe, vì đất đỏ Ba Giang đó nó đã đủ dinh dưỡng cho cây bơ, và cây bơ ra, và nó gọi là cây địa phương, nó ra trái nhiều lắm, và trái nó lại rất ngon nữa, nó rất phù hợp cho cây bơ. Từ Đắk Nông cho đến Đắk Lắk, và bây giờ là Lâm Đồng, từ Lâm Đồng cho đến Đắk Lắk, cây bơ nha các bạn. Rồi cây thứ 12 là cây saboche. Mỗi nơi gọi mỗi kiểu nên mình chẳng biết nói làm sao để cho nó phù hợp, vì Nam Trung Bắc thì gọi, nhưng mà cây hình như gọi chung đó là saboche, tiếng Anh đó là Sambodia. Và cây thứ 13 đó là cây thanh long. Ngày hôm nay sát nhập tỉnh rồi thì Bình Thuận rồi Phan Thiết rồi cũng thành Lâm Đồng rồi đó các bạn, nên là Lâm Đồng cũng trồng thanh long được. Cây 13 nói vui, chuyện vui với các bạn ha, chúng ta nói vui vẻ thôi, đừng có gọi là nâng cao quan điểm hay là suy nghĩ gì nhiều để rồi buồn phiền nhau nha, chỉ nói vui thôi. Vì mình cũng là đất nông và bây giờ thuộc Lâm Đồng thôi, nhưng mà mình thì đó là mình đó là vườn của mình, chứ mình vẫn thuộc thành phố Hồ Chí Minh, mình vẫn là hộ khẩu thành phố. Rồi mình cũng ao ước sau này mình có điều kiện mình mua thêm một miếng đất nữa ở Lâm Đồng, nhưng mà ở Lâm Đồng biển. Bây giờ mình có một miếng Lâm Đồng núi rồi, mình ao ước tương lai mình mua được miếng Lâm Đồng biển nữa, thì mình cũng sẽ trồng cây. Mình có đầy đủ cây của 4 mùa các bạn, từ khí hậu nóng cho đến khí hậu lạnh các bạn. Như vậy thì cây 13 đó là cây thanh long. Đó là 13 cây chịu nắng và phổ biến và thông dụng để có thể làm kinh tế. Và sau này nếu như có tương lai mình sẽ chia sẻ cụ thể cách trồng xen vào với nhau, hay là địa hình, hay là cách để chăm sóc nó một cách tự nhiên. Tất cả các video của mình chỉ hướng dẫn trồng tự nhiên các bạn, và dùng những cái cây trong khu vườn hỗ trợ lẫn nhau, hay là trồng lên những cái cây để hỗ trợ cho những cây mà mình muốn giữ lại hay là làm kinh tế. Và như vậy thì chúng ta xây dựng khu vườn như vậy thì chúng ta sẽ hoàn toàn không tốn bất cứ chi phí nào từ bên ngoài vào cả, và chúng ta sẽ làm giàu chính cái khu đất của chúng ta mua về, cố gắng mua thật là rẻ, rồi chính chúng ta làm giàu khu đất đó, giàu lên để nó chăm sóc lẫn nhau. Và mình ao ước chia sẻ như vậy là để cho đến một ngày những người nghèo, những người không biết nhiều về
về những nông nghiệp phức tạp, nhưng mà biết về nông nghiệp tự nhiên, nhìn cách vận hành tự nhiên thôi cũng có thể hiểu một cách dễ dàng, tiện như tự nhiên mà, một cách đơn giản nhất, để rồi họ không có nhiều tri thức, không có nhiều kiến thức, không có nhiều hiểu biết, không có nhiều khôn ngoan, không có nhiều vốn, thậm chí là không có nhiều sức, thì họ có thể làm nông nghiệp này và theo thời gian họ lại có sức khỏe nhiều hơn. Còn những nông nghiệp khác bạn có sức đi nữa mà bạn làm nông nghiệp, nếu như nông nghiệp hóa chất thì bạn sẽ bị mất sức, rồi đến một ngày bạn yếu mỏng vì hóa chất và độc hại. Như vậy đó là 13 cây mà mình chia sẻ về cây chịu nắng. Và mình nói thêm về những cái cây mà bạn có thể, cái cây mà chịu nắng mà kèm chung các bạn trồng ở dưới đó, không phải là cái cây mà nó là cái bụi, đó là cây dứa, cây khóm. Cây dứa là cây chịu nắng rất tốt, và khi nó có nắng nữa thì trái nó rất là ngọt. Nên là ngoài cái việc bạn trồng những cái cây lớn, cây tầng tây, cây cao lên, cây thanh long cũng không phải là cái cây đâu nha bạn, nó là một cái dây leo họ xương rồng, nhưng mà mình nói chung là cây, trong cái cây 13 đó, cây thanh long đó, để chúng ta có thể gọi là dễ ghi nhớ luôn, chung với nhau. Và cây 13 là cây thanh long, và cây 14 hay là cái loại thứ 14 mà cũng chịu nắng mà có thể trồng chung với được những cây trong vườn, đó là cây dứa, cây thơm, cây khóm. Người miền Bắc gọi là cây khóm, người miền Trung gọi là cây thơm, người miền Nam gọi là cây dứa. Thì chúng ta trồng chung đó nữa thì chúng ta sẽ, đó là những cây chịu nắng mà những cái vùng nào nắng trong vườn chúng ta, hay là các bạn đang ở một khu vực nắng, các bạn có thể trồng những cái cây này để các bạn đỡ công chăm sóc, đỡ chi phí chăm sóc, đỡ thời gian chăm sóc. Và song song với việc các bạn trồng những cái cây hỗ trợ khác, hay là để những cái cây cỏ hay là những cái cây bụi rậm phát triển để làm mát khu vườn. Và mỗi năm các bạn chỉ cần cắt tỉa tấp ủ nó, thì tùy theo khu vực các bạn mưa nhiều hay ít thì sự phục hồi vườn sẽ nhanh hay chậm, nhưng mà chắc chắn các bạn sẽ có thu khi các bạn trồng những cái cây này. Đây, những cái vùng đất khó khăn nhất trong đất nước của chúng ta vẫn có thể tồn tại với những cái loại cây này. Nó quá khắc nghiệt thì bạn chọn những cái cây đầu bảng như là cây tra, cây điều, cây chuối, cây mít, cây dừa, cây cao, cây mách ca. Còn nếu nó hoặc là tới cây cao thôi. Còn nếu như nó vừa phải thì các bạn có thể trồng cây mách ca, cây nhãn, cây vải, cây xoài, cây bơ. Và nếu như khu vực của bạn là khu vực nắng thì bạn trồng tất cả những loại cây này thì nó đều thu nhập cho các bạn cả, nó hỗ trợ lẫn nhau. Và đến một ngày các bạn sẽ chừa lại những cái cây nào mà các bạn yêu thích, hay là cảm thấy bền vững, hay là cảm thấy kinh tế tốt, đó là tùy sự sắp xếp và quyết định của các bạn. Nhưng các bạn có thể trồng tất cả những cái cây nào vào khu vực nắng và các bạn có thể nhận được kết quả. Hy vọng cái video về những cây chịu nắng này khiến cho các bạn yêu thích. Các bạn có thêm ý kiến gì hay là bình luận gì, hay mong mình làm rõ ràng về vấn đề gì, các bạn cứ comment ở bên dưới ha. Và có thể các bạn bấm follow fanpage của mình về Vườn Lẽ Thật, và trong đó các bạn có thể trò chuyện hay hỏi về mình, hoặc là các bạn có thể bình luận ở phía dưới phần bình luận của kênh của mình và cái vlog này. Và khi mình thấy các bạn nhắc mình và mình thấy cái nào cần, mình sẽ chia sẻ thêm những gì mà các bạn thắc mắc, để rồi các bạn có thể có được cái kiến thức chắc chắn để các bạn thực hiện và các bạn nhận được thành công. Khu Vườn Lẽ Thật rất vui vì chia sẻ với các bạn những cái lĩnh vực này về những cây chịu nắng. Hẹn gặp lại các bạn vào những vlog tiếp theo. Phần tiếp theo sẽ là cây thích hay là cây ưa cả nắng lẫn nước, và phần tiếp theo nữa có thể là cây rất là thích chỗ mát. Khu Vườn Lẽ Thật xin chào các bạn, hẹn gặp lại các bạn vào những vlog tiếp theo. Bye bye.